cận cảnh với chim săn mồi mới bắt ở rừng về nè. Nhưng mà cái dữ bé, vuốt con cái bé. Giật mình hả? Rồi gãy cái máu. Gãy móng là mất giá trị chim luôn á. Đúng không? Con này mà 34 triệu cũng ghê ha. Chị sao mổ không? Nó mổ một cái mà ta tét tay luôn á. Nó mổ con tay đâu, mổ màn hình đâu sợ. Cái tay mình đó nha, mổ màn hình gì. Thả cho nó bay chơi. Ừ. Bài luôn. Em hút ra. Để cho nó chơi xíu. Tán đầu ta nãy giờ hơi nhiều nha. Chơi đó chứ, nó bay. Mình bịt mặt nó lại là nó không có xác định phương hướng ha. Bịt lại là quen à. Bịt lại là xài vuốt ok. Lúc đó nó đâu có thấy đâu, nó không có xác định được phương hướng mà. Con này hơn ký không ta? Hơn ký. Có cân không? Cân nặng á. Có. Đây cần này. Đó, cái cần đó. Bạn thử. À. Cho đứng lên luôn. Cho đứng lên luôn. Cho đứng lên không? Căng thử nè, coi thử nó được mấy lạng. Lật. Cho đứng chính giữa đó, cho đứng giữa. Từ đẩy Khi mấy lạng chưa dễ thấy là không, nếu mà hơi thì có mát, có mát như vậy. Chị 4 đi. Chị được ai ạ? cái cánh nó quạt ra cả hơn nửa thước đó mà, gần thước luôn. Dạ. Nếu mà không đè thử ký 2, cái này tầm ký 2. Ký 2 không, nó đứng một bên không có chuẩn đâu, nó đứng một bên không đúng ký đâu. Dạ không chịu đứng luôn chứ. Cho đứng không, cho đứng không hồi trừ ra. Chính xác đó. Ký 1 ký 2. Ký chưa? Ký là không có đĩa cân nè, chắc được ký 1 á. Ký đúng không? Bảo đĩa cân nữa, đĩa cân 1 lạng. Đi với 1 lạng mà. Vậy ký 1. Gần 1 ký 1 à, chưa tới ký 1. Mập rồi, mà mập rồi. Này là con điêu trong thằng điêu đại hiệp đó các bạn. Đi vào nhà bác Năm bé ơi. Lỏ lắm luôn. Nó nhìn chim đảo ha. 3 triệu không tay mà không đã. Này mình huấn luyện lâu lắm nha. Tí. Alo. Alo. Nhìn nó mổ mặt ha. Khát nước nó thở sùm. Cho nó uống nước đi. Kiếm cái chai. Đây, có chai nước đi. Đây. Nước này mình uống được đúng không? Được, có gì đâu. Lấy tao cái nắp á. Nước giếng mà, nước cho cốc uống mà. Không thì nước giếng mà, có gì đâu. Giếng trong có bẫy chưa, còn cốc chưa đi đặt rắn được nữa nè. Mình cho nó uống về chứ không phải là đưa cái chai cho nó nốt. Không có bình xịt phải chơi vậy thôi, sao giờ? Xịt cha.
Nó nhìn thấy bự nhưng mà có con kiếm mố ha. Mà cánh dài bộ, cánh nếu mà sẽ sải ra. Không thoải mái không cho đâu. Mượn cánh cho em. ra lông nhỏ ở trong đó nè. Đã. Dài mà. Hai cánh đó mà xẻ ra thấy cỡ hơn 6 tấc á. Rồi mình kết thúc clip ở đây.